Làng Giang Gia là vùng sơn cước nghèo khó đấy. Chú chắc chắn là muốn cháu đi sao? Đây là ý của ba cháu. Chú chỉ làm nhiệm vụ truyền đạt thôi. Cháu biết ngay mà. Ba chỉ thiên vị chị cháu thôi, để chị ấy ở thành phố làm tiểu thư, còn bắt cháu đến vùng quê chịu khổ chịu cực. Ba cũng là vì tốt cho em thôi. Cháu nhìn ra rồi. Mọi người ai cũng đều thiên vị chị cháu. Mọi người tung hứng với nhau, chỉ là để bắt cháu đến vùng quê chịu khổ chịu cực cả đời. Được rồi, đừng làm loạn nữa. Chú và ba đều là vì tốt cho em. Chị đừng có giả nhân giả nghĩa ở đây nữa. Chị, em không có ý đó. Em chỉ là không muốn đến vùng quê thôi. Chị là chị của em. Chị nhường em thêm lần này nữa không được sao? The film was translated and narrated by M Media. Được. Chị nhường em lần cuối cùng này thôi. Chị sẽ đến làng Giang Gia. Hy vọng em đừng hối hận. Tiểu thư, xe chỉ có thể đưa cô đến đây thôi. Đoạn đường còn lại cô phải tự đi rồi. Là cô Hạ phải không? Cô gái này trông xinh xắn quá đi mất. Là cháu. Gì là? Tôi ở làng Giang Gia đây, được phái đến đón cô. Chúng ta đi bộ vào sao? Làm sao thế được? Vùng quê chúng tôi giờ điều kiện tốt lắm, nhà nhà đều có xe cả. Tôi đưa cô đi, nào. Lại đây. Cô lên xe trước đi, để tôi đỡ cô. Chậm thôi nhé. Dì ơi, dì đi chậm thôi, cháu sợ lắm. Yên tâm đi, tôi là tay lái lão luyện đấy. Rất vững, yên tâm nhé. Cô Hạ, cô có sao không? Hóa ra cô chính là cô Hạ. Xin lỗi cô nhé. Cô Hạ, lần đầu gặp mặt. Tôi tên Giang Hạo. Chào anh. Chào cô. Đúng rồi, cô Hạ. Thực ra trước đây có rất nhiều giáo viên muốn tới làng chúng tôi, nhưng nghe nói làng chúng tôi là làng quê nghèo khó, họ đều không tới nữa. Cô là người đầu tiên. Chúng tôi vô cùng cảm động, nên đã chuẩn bị chút quà gặp mặt cho cô. Cô nhận lấy đi, đây là chút đặc sản của làng chúng tôi. Cô đừng chê nhé. Dù là gì đi nữa, dù sao cũng là tấm lòng của người ta. Mình nhất định phải thể hiện ra vẻ mặt rất thích thú. Cái này, đây là chuỗi hạt đế vương lục mà. Chất lượng này ít nhất cũng phải 5 triệu. Cái này tôi không thể nhận. Cái này chẳng đáng bao nhiêu đâu. Mấy đứa trẻ trong làng chúng tôi đều lấy nó làm bi để chơi thôi. Cô Hạ, cô không thích sao? Tại con cả đấy. Con gái ấy mà, ai chẳng thích vòng tay này nọ. Con xem con tặng cái chuỗi hạt đó, đeo vào tay, quê mùa quá đi được. Đúng rồi,
Chẳng phải mấy hôm trước mới làm được mấy cái vòng tay sao? Lấy cái đó tặng cô Hạ đi. Đúng rồi, cháu không cần đâu. Cô Hạ, cô nhận cái này đi. Film was translated and narrated by M Media. Vòng tay đế vương lục toàn sắc. Cái này tôi càng không thể nhận đâu. Cái vòng tay thôi mà, chẳng đáng bao nhiêu tiền đâu. Cô nhìn chỗ tôi đây này, còn nhiều lắm. Cô thích cái nào cứ tự nhiên chọn đi. Cái này đều là đế vương lục cả. Dì ơi, làng Giang Gia này thực sự là làng nghèo sao? Làng chúng tôi ấy mà, chẳng có gì cả, chỉ dựa vào việc bán mấy món đặc sản trong làng, kiếm chút tiền công thôi. Dì đừng đùa con nữa. Rốt cuộc là đặc sản gì mà lại có thể mua được những thứ này cơ chứ? Đi, để tôi đưa cô đi xem. Bên này, nguyên một vùng bên này đều là đất chúng tôi thầu đấy. Chắc tầm hơn 100.000 mẫu. Bình thường thì trồng đông trùng hạ thảo ở đây, rồi làm xuất khẩu. Còn bên kia là mỏ khai thác của chúng tôi. Lúc nào dân làng rảnh rỗi thì ra đó đào vàng chơi. Cũng không còn bao nhiêu nữa, cũng chỉ còn tầm hơn 10.000 tấn thôi. Còn phía trước, đằng kia nữa, đều là khu nghỉ dưỡng mới của chúng tôi, nhưng vẫn chưa hoàn thiện. Chắc tầm nửa năm nữa là xong rồi. Đông trùng hạ thảo, vàng, khu nghỉ dưỡng. Anh chắc đây là làng nghèo khó chứ? Trước đây đúng là làng nghèo thật. Nhưng chẳng phải tôi đã tốt nghiệp đại học rồi quay về đây sao? Tôi chỉ nghĩ là phải tận dụng tài nguyên trong làng, đưa dân làng làm vài dự án nhỏ, kiếm chút tiền lẻ. Tiền lẻ sao? Đúng, một năm cũng chỉ tầm 7-80 triệu thôi. Bao nhiêu cơ? Có hơi ít thật. Mà sau núi đây, chúng tôi đều đang khai thác, trong đó toàn là ngọc thạch thôi. Cô, chiếc vòng tay cô đang đeo trên tay là do chúng tôi tự làm đấy. Nếu cô thích, đến lễ Tết tôi tặng cô cả xe luôn. Không phải, để tôi bình tĩnh lại đã. Ý anh là cái vòng này là khai thác từ trong làng anh sao? Đúng, cô không thích sao? Không phải, chiếc vòng này quá quý giá, tôi không thể nhận được. Cô đây. Đúng rồi. Cô Hạ, dù sao cũng phải cảm ơn cô đã đến làng chúng tôi dạy học. Hay là thế này đi, tôi ứng trước lương 1 năm cho cô nhé. Tôi chuyển khoản qua điện thoại cho cô luôn. Tôi mới đến nên cũng không mang tiền từ nhà theo. Quả thực là cần chút tiền để mua sắm vật dụng sinh hoạt. Xong rồi, cô kiểm tra lại xem. Được. 10 triệu. Cô chê ít sao? Tôi có thể chuyển thêm cho cô. Không phải, tôi không có ý đó. Nhiều quá rồi, tôi không thể nhận được. Cô, vậy nên chiếc vòng này cô cứ nhận lấy đi. Cô không nhận là mẹ tôi mắng tôi đấy. Nếu cô thật sự thấy nó quý giá quá thì cô cũng tặng tôi một món quà đi. Nhưng trên người tôi cũng không có món đồ gì quý giá cả. Cho tôi cái kẹp tóc của cô đi. The film was translated and narrated by M Media. Cảm ơn cô. Đúng rồi, tôi muốn hỏi anh một câu. Cô nói đi, anh đã giàu có như vậy rồi, tại sao không đến thành phố lớn định cư, mà lại còn ở lại cái ngôi làng nhỏ này? Chuyện này, hồi tôi học đại học, đều là dân làng gom góp lại cho tôi học phí năm đầu tiên đấy. Cho nên là, dù thế nào, tôi cũng không thể quên họ được. Hóa ra là vậy. Không ngờ thật sự có người vì báo ơn
mà có thể từ bỏ cả tương lai của mình. Đúng rồi, để tôi dẫn cô đi xem chỗ ở. Đi lối này. Vâng. Cô Hạ, đây là ký túc xá. Bình thường tôi vẫn ở đây. Ga trải giường với vỏ chăn tôi đã thay mới cho cô rồi. Được, vậy tôi sẽ ở đây. Đúng rồi, anh ở đâu? Bên cạnh có một cái kho nhỏ, tôi ở đó là được rồi. Nhà tôi dạo này đang sửa sang. Sửa xong là tôi chuyển vào ở ngay. Cái kho nhỏ sao? Cô Hạ, không có chuyện gì đâu. Cô nghỉ ngơi sớm đi, tôi về trước đây. Vậy để tôi tiện anh. Xin lỗi, tôi hơi sợ. Không sao đâu. Làng chúng tôi bình thường chuột bọ hơi nhiều một chút. Chuột đi rồi. Vậy tôi về đây nhé. Thầy Giang, tối nay thầy có thể ngủ lại trong phòng này không? Tôi hơi sợ. Việc này không hay lắm đâu. Thầy đừng hiểu lầm. Tôi sợ chuột từ nhỏ rồi. Nếu thầy thấy ngại, tôi sẽ trải đệm dưới đất. Thầy ngủ trên giường. Không được, sao làm thế được? Hay là tôi ngủ dưới đất vậy? Được, vậy để tôi giúp thầy. Ngại quá. Tôi sợ cô bị ngã. Cô Hạ, không sao. Để tôi giúp thầy trải đệm. Vâng. Hạ Thư Âm, sao mày có thể chủ động để một người đàn ông ở cùng phòng với mình chứ? Chẳng biết giữ ý tứ gì cả. Biệt thự nhà họ Hạ. Ba gọi con xuống làm gì? Con đang ngủ mà. Ba đã lên kế hoạch xong xuôi cả rồi. Hạ Phong, gia chủ Hạ gia. Con đi làng Giang gia dạy học tình nguyện, còn chị con thì gả cho nhà họ Lưu. Giờ người ta đã gửi cả hôn ước tới rồi. Nhà họ Lưu mà ba nói, có phải là cái nhà hào môn vọng tộc mà chị nhắc đến hồi trước không? Phải. Năm đó ba với gia chủ nhà họ Lưu đã đính hôn ước cho chị con rồi. Chị của con tốt nghiệp đại học xong là họ sẽ làm đám cưới. Ba, vậy ba cứ để con gả qua đó không được sao? Không, cái gì mà cứ để con gả qua đó chứ? Việc này trong nhà hào môn nhiều vấn đề rắc rối lắm. Bên trong có nhiều thứ con không biết đâu. Chính cái nhà họ Lưu này họ sắp sửa. Ba, sao ba thấy chị làm được mà con lại không làm được? Con tưởng làm phu nhân hào môn dễ lắm sao? Ba, nếu ba không cho con gả vào nhà họ Lưu thì con sẽ quyến sinh cho ba xem. Con, ba thật sự hết cách với con rồi. Ba, được không? Ba đồng ý với con đi mà. Được, ba đồng ý với con biết ngay ba là tuyệt nhất mà. Thôi được rồi, cái gì cũng chiều theo con hết. Phiền lòng quá đi. Biệt thự nhà họ Lưu. Nào. Gì? Xem lực tay thế này đã được chưa? Nào, ăn thêm miếng nữa đi. Lưu Giang, chủ tịch tập đoàn Lưu Thị. Triệu Thúy Bình, mẹ Lưu Giang. Cô chính là Hạ Thư Viên, phải không? Chẳng phải đáng lẽ chị cô phải gả qua đây sao? Gì, chị con đi dạy học tình nguyện ở nông thôn rồi. Năng lực của con cũng đâu có kém gì chị ấy. Thế sao? Nhà tôi dạo này đang bàn một dự án khu nghỉ dưỡng.
Cô đi bàn bạc với Lưu Giang đi. Nếu đàm phán thành công dự án đó, tôi sẽ đồng ý cho cô gả vào nhà họ Lưu. Gì, con chỉ là giáo viên thôi. Mấy chuyện này con đâu có hiểu gì đâu. Không hiểu thì không biết học sao. Nhà chúng tôi là gia tộc kinh doanh danh giá. Cô chẳng có chút tư duy kinh doanh nào cả. Gả vào đây làm gì? Để làm kẻ ăn hại sao? Gì cái gì mà gì? Nói cô vài câu mà cô còn có ý kiến sao? Hạ thư viên, đây là mẹ tôi đấy. Chú ý thái độ của cô đi. Sao thế? Mẹ anh thì có quyền ức hiếp tôi chắc. Cái đồ vô dụng. Lúc mới biết tin nó sẽ gả qua là mẹ đã không đồng ý rồi. Nhà chúng ta là nhà gì cơ chứ? Đó là danh gia vọng tộc đấy. Còn cái nhà họ Hạ kia chỉ là gia thế tầm thường. Chẳng qua là nhờ gặp thời mấy năm trước nên mới kiếm được chút tiền lẻ thôi. Nào, mẹ bớt giận đi, bớt giận đi. Nhưng mà giờ con cũng hết cách rồi còn gì nữa. Dự án con đầu tư dạo trước lỗ mất mấy trăm triệu rồi. Giờ trong tài khoản chỉ còn mấy triệu thôi. Mà dự án khu nghỉ dưỡng này vốn khởi điểm đã lên tới cả 100 triệu. Giờ con chỉ còn cách xoay tiền từ nhà họ Hạ trước thôi. Không phải sao? Thế thì cứ làm vậy đi. Chờ bên con xoay sở xong thì phải đá nó ngay lập tức. Cô Hạ, cô đến đây cũng được 4-5 ngày rồi. Cảm thấy thế nào? Có quen không? Rất tốt. Không khí ở làng quê này tốt hơn trong thành phố nhiều. Với lại đồ ăn thức uống cũng rất ngon. Thế thì tốt quá. Tôi còn đang lo cô từ thành phố tới sẽ không quen với cuộc sống ở nông thôn. Cô xem, đường xá chỗ chúng tôi đi lại khó khăn. Muốn vào thành phố thì vất vả lắm. Tôi đã bảo Tiểu Hạo chuẩn bị một chiếc xe cho cô rồi. Chắc lát nữa là tới nơi thôi. Xe sao? Đúng vậy. Cô Hạ, cô còn trẻ đẹp như thế này, không thể cứ để gió thổi nắng cháy như chúng tôi được. Nếu không thì đến lúc đó dù có dùng mỹ phẩm tốt đến mấy cũng chẳng cứu vãn lại được đâu. Cô Hạ, cô đã có bạn trai chưa? Còn vẫn chưa. Sao tự nhiên gì lại hỏi chuyện này? Chỉ tiện miệng hỏi vậy thôi. Cô thấy con trai tôi thế nào? Ý gì là thầy Giang sao? Đúng rồi. Nếu cô kết hôn với Tiểu Hạo, tôi sẽ làm chủ. Sản nghiệp của nhà chúng tôi sẽ giao hết cho cô quản lý. Kết hôn, sản nghiệp. Phải đấy. Phía sau núi nhà chúng tôi vừa khai thác được một mỏ ngọc bích. Đến lúc đó tất cả đều cho cô. Tôi sẽ bảo Tiểu Hạo chuyển sang tên cô. Việc này không được đâu. Gì việc này không phù hợp đâu. Không vội. Cô cứ từ từ suy nghĩ. Tôi chờ cô. Giang Hạo vừa đẹp trai lại có vóc dáng chuẩn, lại còn có năng lực nữa. Hạ Thư Âm, sao giờ mày lại làm bộ làm tịch thế? Anh xem tấm ảnh này có đẹp không? Thú vị thật. Lát nữa anh nhất định phải chụp ảnh cho em đấy nhé. Biết rồi. Cẩn thận. Gì? Cô Hạ, cô không sao chứ? Khốn kiếp. Không có mắt sao? Không nhìn thấy xe sao? Là chị, là em. Hai người quen nhau sao? Nó là quen. Cô ta là con gái người giúp việc nhà chúng tôi. Con gái người giúp việc sao? Trông cũng có chút nhan sắc đấy nhỉ. Hỏng rồi, có phải Lưu Giang để ý đến chị ta rồi không? Nếu để anh ta biết chị ta là chị gái tôi, biết đâu anh ta sẽ đổi ý. Hạ thư viên, bây giờ cô nói dối mà không cần suy nghĩ luôn nhỉ? Cô nói tôi là ai? Chị, em sắp gả vào nhà hào môn rồi, không được phép xảy ra sai sót nào. Chị coi như giúp em đi. Thư viên,
Cô đang lầm bầm gì với con nhà quê đó vậy? Chuyện đó, ông xã. Cô ta hỏi em có thể đưa ít tiền không? Cô Hạ, cô ấy thực sự là em gái cô sao? Được rồi, nhìn các người đều là dân nhà quê, chẳng có tiền bạc gì, đưa chúng tôi 100.000 là được rồi. Rõ ràng là các người đụng vào chúng tôi, vậy mà còn bắt chúng tôi bồi thường. Tiền của tất cả người trong làng bà cộng lại cũng không mua nổi cái bánh xe này đâu. Cô đang coi thường ai đấy? Cái xe này, nhà nào ở làng chúng tôi cũng đều dùng để chở hàng cả. Tôi thấy bà già này không phải bị hâm dở, mà là điên rồi. Được rồi, tôi cũng lười nói nhảm với các người. Hôm nay làm xước xe tôi thì phải bồi thường, rõ chưa? Mau đưa 100.000 đây. 100.000? Tôi thấy anh bị tiền làm cho điên rồi. Thì có, rõ ràng là các người không hiểu luật giao thông, đụng vào chúng tôi mà còn bắt chúng tôi bồi thường. Hơn nữa, cái xe này của các người chẳng phải chỉ xước một miếng sơn thôi sao? Cần nhiều tiền đến thế sao? Một con nhỏ con người giúp việc như cô thì biết gì về xe. Tôi nói cho cô biết nhé, mỗi chiếc xe của tập đoàn Lưu Thị chúng tôi đều là bản giới hạn. Đúng đấy, tranh thủ lúc chồng tôi chưa nổi giận, mau đưa tiền đi. Tập đoàn Lưu Thị. Anh là Lưu Giang? Đúng vậy, là tôi. May thật, người gả cho anh lúc đầu không phải là tôi. Cô gả cho tôi sao? Ông xã, cô ta chỉ là con gái của một người giúp việc thôi. Anh đừng để ý đến cô ta làm gì. Cô ta chỉ muốn quyến rũ anh để trèo cao thôi. Hạ thư viên, giờ cô nói dối mà chẳng cần nháp nữa nhỉ? Thôi đi, nói nhiều thế chẳng phải vì không có tiền sao? Hay là thế này đi, chúng tôi đây thừa tiền, bớt cho các người chút đấy. Tội nghiệp cho các người. Thật xui xẻo, vừa ra khỏi cửa đã gặp phải hai đứa nghèo kiết xác. Cậu thanh niên này sao ăn nói không có lễ phép gì cả vậy? Con trai tôi cũng chạc tuổi cậu. Nó chưa bao giờ dám thiếu tôn trọng người lớn như vậy cả. Bà nhớ kỹ cho tôi, những người giàu có như chúng tôi mắng lũ nhà quê các người vài câu đã là nể mặt các người lắm rồi. Người nhà quê thì đã sao nào? Người nhà quê thì nghèo hơn các người sao? Chuyện đó chưa chắc đâu. Có khi các người còn chẳng bằng người nhà quê ấy chứ. Bà già kia, bà còn chưa xong sao? Được, chẳng phải bà có tiền sao? Vừa nãy tôi nói là 100.000, bây giờ tôi đổi ý rồi. 200.000. 200.000 sao? Cậu đi cướp sao? Sao cậu không đòi luôn 2 triệu đi? Tôi nói cho mà nghe, loại xe như thế này 10 kiếp các người cũng không mua nổi. Lưu Giang, bố mẹ anh không dạy anh cách tôn trọng người lớn sao? Một người làm ruộng cũng xứng đáng để tôi tôn trọng sao? Tính là cái thứ gì chứ? Đúng đấy, những người thuộc tầng lớp thượng đẳng như chúng tôi chỉ tôn trọng người thượng đẳng thôi. Lũ hạ đẳng như các người chỉ xứng đáng bị mắng. Cậu có gì mà ghê gớm chứ? Chiếc xe này nhà tôi có hơn chục chiếc, tôi còn chẳng thèm ngồi. Không phải chứ, bà chém gió thành nghiện rồi sao? Hạ thư viên, cô giữ cái miệng cho sạch sẽ vào. Những kẻ nghèo hèn như các người mắng cho vài câu đã là nể mặt các người lắm rồi. Mau lấy tiền ra đây. Được rồi, 200.000, thiếu một xu. Hôm nay hai người đừng hòng mà rời đi. Hai người đừng có mà thừa nước đục thả câu ở đây. Tôi phát hiện ra hai người chắc là không gom đủ số tiền này đúng không? 200.000, chẳng phải chỉ là 200.000 thôi sao? Con trai tôi, nó kiếm được 200.000 chỉ trong một ngày đấy. 200.000, bà có biết 200.000 là khái niệm gì không? Còn dám nói kiếm được trong một ngày, tôi thấy cả đời này các người cũng chẳng kiếm được nhiều tiền đến thế đâu. Mấy kẻ nhà quê như họ một năm kiếm được 20.000 tệ đã phải bày mấy mâm cỗ trong làng để ăn mừng rồi. Hai người đủ rồi đấy. Được rồi, mau lấy tiền ra đi. Tôi nói cho mà nghe, lát nữa chồng tôi mà nổi giận đánh bà già này, tôi cũng không ngăn được đâu. Các người dám sao? Tôi có gì mà không dám chứ? Chẳng phải chỉ là đền chút tiền thôi sao? Còn chúng tôi vừa hay lại là dư giả tiền bạc. Vậy theo ý các người, chỉ cần có tiền là có thể tùy tiện ức hiếp người khác sao? Tất nhiên rồi, hạng người nhà quê như các người chỉ có thể để chúng tôi ức hiếp thôi. Nếu là như thế, vậy cô xem cái này của tôi đáng giá bao nhiêu? Đây là mãn lục, vòng tay đế vương lục cực phẩm. Loại vòng tay đế vương lục này giá thị trường ít nhất cũng tầm 100 triệu. 100 triệu sao? Sao lại xuất hiện trên tay cô ta được?
Các người thấy rồi chứ? Cái này chính là quà con trai tôi tặng cho cô Hạ đấy. Các người cứ làm như mình ghê gớm lắm. Thu lại cái nhìn sai lệch về người nông thôn đi. Mọi người đều bình đẳng, không phải cứ có tiền là có thể tùy ý ức hiếp người khác. Tôi biết rồi. Cái này chắc chắn là đồ giả. Giả? Không phải đâu Thư Viên. Nhưng tôi thấy màu sắc các thứ trông cũng giống thật lắm mà. Sao lại không thể chứ? Anh cũng nói rồi, cái vòng tay này trị giá 100 triệu. Anh nhìn cái làng của họ xem, đừng nói là 100 triệu, đến 1 vạn đồng họ có nổi không? Cô nói cũng phải. Người có thể mua nổi chiếc vòng này, tài sản ít nhất cũng phải 100 tỷ. Sao có thể xuất hiện ở cái nơi khỉ ho có gáy này được? Hai người các người đúng là u mê không tỉnh ngộ. Tôi thấy người u mê không tỉnh ngộ là cô mới đúng. Lấy đồ giả coi như đồ thật. Cô nói cái này là con trai bà ta tặng cô sao? Vậy tôi hỏi bà nhé, con trai bà làm nghề gì? Con trai tôi làm giáo viên ở trường, lúc rảnh rỗi thì làm ruộng, làm thêm chút việc phụ. Đúng là làm tôi cười điên mất. Làm ruộng, làm việc phụ mà mua nổi cái vòng 100 triệu sao? Đây không phải là mua, đây là do làng chúng tôi tự sản xuất đấy. Đầu óc bà bị cửa kẹp sao? Theo như lời bà nói, làng các người sản xuất cái này, vậy chẳng phải ai ai cũng là đại gia rồi sao? Nhìn bộ dạng bà xem, cộng lại có nổi 100 đồng không đấy? Hạ Thư Viên, cái thói trồng mặt bắt hình rong của cô bao giờ mới sửa được đây? Cô nói chuyện cho tôn trọng một chút. Mau đưa tiền ra đây cho tôi. Tiền thì tôi có thừa, chỉ là không đưa cho hạng người như các người. Không đền tiền đúng không? Được. Đánh các người đấy, tôi nói cho cô biết. Hôm nay tôi phế một chân bà, coi như là 200.000. Anh dám sao? Anh có biết con trai gì giang giàu cỡ nào không? Vậy sao? Nào, tôi hỏi cô, thế con trai bà ta làm đại gia ở đâu? Tài sản có bao nhiêu? Có được 100 triệu chưa? Có cái dám ấy, ông xã, cái nơi khỉ ho có gáy của bọn họ. Cho bọn họ 100 năm cũng không kiếm được nhiều tiền như vậy. 100 triệu đúng là không có, bởi vì số tiền đó còn chưa là gì cả. Hạ Thư Âm, cô, có phải cô ở cái làng này lâu quá nên đầu óc hỏng rồi không? Giờ càng ngày càng biết khoác lác rồi đấy. Đúng là nơi khỉ ho có gáy, sinh ra hạng dân quê mùa. Nói chẳng sai chút nào. Cậu chửi ai là dân quê mùa đấy hả? Chỉ là cái xe này thôi mà. Để tôi bảo con trai tôi phá, rồi đền cho cậu cái mới. Xem bà lợi hại chưa kia. Nào, hôm nay tôi cho bà phá đấy, để tôi xem bà lấy gì mà đền. Ông xã, đám người này làm sao biết được chiếc xe này đáng giá bao nhiêu chứ? Cứ tưởng con trai đi dạy học là người giàu có rồi đấy. Hạ Thư Viên, tôi không có thời gian nói nhảm với cô ở đây. Tôi phải đi dạy học đây. Gì, chúng ta đi thôi. Dạy cái gì mà dạy? Tôi nói cho cô biết, hôm nay cô không đền tiền thì đừng hòng rời khỏi đây. Cô buông tôi ra. Buông tôi ra. Không thể nào. Xe của tôi. Rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt. Cô có sao không? Tôi không sao. Hai người là ai, dám đến đây làm càn hả? Đồ nhà quê các người. Tôi cần phải báo cáo với anh chắc. Trời đất, anh chàng này đẹp trai thật đấy. Tiếc là lại là dân nhà quê. Đúng vậy, anh thì biết cái gì chứ? Chúng tôi đến đây để bàn chuyện lớn. Chuyện lớn? Trong cái làng này chưa có chuyện gì mà tôi không biết cả. Đồ quê mùa, anh biết cái gì chứ? Thế này đi, tôi đại phát từ bi nói cho các người biết, chúng tôi đến đây là để xây dựng khu nghỉ dưỡng. Chờ khu nghỉ dưỡng này xây xong, mỗi người các người đều có thể được chia chừng chục nghìn đấy. Chừng chục nghìn? Đúng vậy. Sao nào? Chắc các người chưa từng thấy nhiều tiền thế này bao giờ đúng không? Như vậy mà anh cũng mặt dày nói ra được sao? Chỉ có chừng chục nghìn thôi sao? Dân trong làng chúng tôi, nhà ai cũng có vài chục triệu đấy. Các người, con trai, mau đuổi bọn họ đi. Lúc nãy bọn họ định đánh cô Hạ và cả mẹ đấy. Tôi biết rồi, hóa ra người đàn bà này là mẹ anh. Hèn gì,
Mẹ anh khoác lác giỏi thật, con trai cũng chẳng kém. Nhìn bộ đồ hàng chợ trên người anh kia, mà còn dám nói đến hàng chục triệu sao? Không phải anh nói anh giàu lắm sao? Được thôi, vậy anh đền tiền xe thay cho mẹ anh đi. Tổng cộng 200.000. Dựa vào đâu mà chúng tôi phải đền tiền cho các người? Rõ ràng là xe của các người đụng vào chúng tôi. Nếu tôi không đụng các người có chạm vào được chiếc xe xăng 5 triệu này không? Cô, đúng là không chạm vào được. Xe của các người đẳng cấp thấp quá đấy. Dân trong làng chúng tôi, nhà ai mà chẳng lái xe từ 10 triệu trở lên chứ? Được, nói là các người có thực lực như vậy, vậy sao còn bảo tôi đến đây để cùng các người phát triển khu nghỉ dưỡng này làm gì? Đúng thế, chẳng phải đang cầu xin những người giàu có như chúng tôi đến đầu tư cho các người, để các người bữa nào cũng được ăn thịt hay sao? Hơn nữa, bây giờ các người có thể vào thành phố mà nghe ngóng đi. Tập đoàn Lưu Thị ở Giang Thành là đại diện cho gia tộc danh gia vọng tộc lâu đời, còn tôi chính là chủ tịch tập đoàn Lưu Thị. Có tin là tôi chỉ cần một câu nói là có thể san phẳng cả cái làng này của các người không? Đợi đã, cô Hạ. Tập đoàn Lưu Thị này lợi hại lắm sao? Trước kia thì rất lợi hại, nhưng sau khi thay một chủ tịch mới liền tuột dốc không phanh rồi. Cô nói nhảm. Cô bớt ăn nói bậy bạ ở đây đi. Tập đoàn Lưu Thị của chúng tôi đang ngày càng lớn mạnh. Tổng tài sản hiện nay đã vượt mốc 2 tỷ. Số tiền này là thứ mà các người cả đời, 10 đời, thậm chí 100 đời cũng không kiếm nổi. Một mụ đàn bà nhà quê sao có thể biết được chuyện của tập đoàn Lưu Thị chúng tôi? Anh nói thế tôi mới nhớ ra. Tập đoàn Lưu Thị, đúng rồi. Ông chủ của công ty bọn họ cách đây không lâu còn gọi điện cho tôi, bảo là muốn hợp tác với chúng ta, bảo tôi giao cho họ một dự án. Ba tôi mà bàn dự án với anh, trừ khi ba tôi bị chập mạch rồi. Đúng đó. Anh xem, có phải số điện thoại của ba anh không? Lưu Minh, đây đúng là số điện thoại của ba tôi. Anh lấy ở đâu ra? Tôi đã nói rồi, là ba anh gọi điện cho tôi, bảo tôi giao cho ông ấy một dự án. Sao anh cứ không tin nhỉ? Đồ nhà quê như anh, ba tôi là danh gia vọng tộc, làm sao có thể đi cầu xin anh được? Ông xã, anh đừng nghe bọn họ ăn nói hàm hồ nữa. Không biết lấy số điện thoại ở đâu, rồi tự biên tự diễn ở đây đấy. Cô nói đúng lắm. Tôi khuyên các người đừng có diễn kịch ở đây nữa, ngoan ngoãn giao tiền ra đây. Bằng không, bây giờ tôi sẽ gọi trưởng làng các người tới, đuổi cổ tất cả các người đi. Vậy thì cô cứ gọi trưởng làng đến đi, xem ông ấy có đuổi tôi đi không. Được. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Giang Hà trưởng làng, ông chính là trưởng làng phải không? Trong thôn các người có mấy kẻ dân quê cứng đầu đụng vào xe tôi. Chuyện này không phải nên cho tôi một lời giải thích sao? Đúng vậy, không những không xin lỗi mà còn không chịu bồi thường. Hợp tác này tôi thấy không cần phải tiếp tục nữa. Thầy Giang cũng ở đây sao? Trưởng làng còn nói nhảm gì nữa? Giờ mau đuổi bọn họ ra ngoài cho tôi. Biết đâu nhìn vào thái độ tốt của các người, ông đây có thể dựa trên cơ sở ban đầu đầu tư thêm 5 triệu nữa đấy. Các người muốn đuổi họ đi sao? Không phải, người trong cái thôn này không có tai sao? Không nghe hiểu tiếng người sao? Ông dám đánh tôi? Ông xã, ông ta đánh em. Trưởng làng, có phải ông đánh nhầm người rồi không? Đúng, còn mày nữa. Ông đây đánh chính là bọn mày. Bọn mày không biết bọn họ là ai sao? Còn có thể là ai? Chẳng phải chỉ là một tên giáo viên quèn thôi sao? Mau bảo hắn cút đi. Có tin ông đây chỉ cần một câu là có thể cho toàn bộ giáo viên hàng đầu Giang Thành đến dạy đời cho các người không? Đúng là mù mắt mà. Lão già kia, ông dám mắng tôi. Có tin ông đây không hợp tác với các người cái dự án khu nghỉ dưỡng này nữa không? Khiến dự án của các người hoàn toàn đổ bể. Được, cậu còn không được. Giờ cậu gọi điện cho bố cậu đi, bảo ông ta hủy hợp tác đi. Chúng tôi đây thật sự không hiếm lạ gì. Không biết có bao nhiêu công ty muốn đầu tư vào thôn chúng tôi đâu. Được lắm, lão già. Ông lại vì một tên giáo viên nông thôn mà đắc tội với đại gia tôi đây sao? Giáo viên nông thôn? Các người không biết thân phận của cậu ấy sao? Nếu không có cậu ấy, thôn chúng tôi giờ đây ngay cả một chiếc xe máy cũng không mua nổi. Cậu ấy chính là ông chủ của thôn chúng tôi. Trưởng làng, ông đừng nói vậy. Tôi cũng chỉ là một dân làng. Tôi làm chút việc nhỏ để bà con dân làng có cuộc sống tốt đẹp, tôi rất mãn nguyện rồi.
đừng có diễn kịch ở đây nữa. The film was translated Một trưởng làng của cái làng quê nghèo, and narrated by M Media. một tên giáo viên quèn của cái làng quê nghèo, có thể cho họ cuộc sống tốt đẹp gì chứ? Có bản lĩnh gì thật không? Hay là chiếc xe này, tặng cho mỗi người chúng tôi một chiếc đi. Cái này, ý cô là mạch xe đách sao? Mạch xe đách tôi không thích lắm. Đúng rồi. Cách đây ít lâu, bố anh còn tặng tôi một chiếc mạch xe đách đấy. Nhưng tôi không lấy. Hình như chính là chiếc của các người đấy. Mày nói bậy, bố tao tặng mày chiếc xe này sao? Mày nhớ kỹ cho tao. Loại đồ nhà quê như mày, cả đời này cũng không lái nổi loại xe này đâu, hiểu chưa? Chào chủ tịch. Không phải chứ, ông xã. Tại sao họ lại gọi cái tên giáo viên nông thôn này là chủ tịch? Chỉ là một tên nhà quê, sao có thể gọi hắn là chủ tịch? Thưa chủ tịch, theo ý của ngài, chúng tôi đã chuẩn bị 10 chiếc cho ngài. Tất cả đều là dành cho cô. Cho tôi. Nếu cô không thích, cũng không sao, tôi có thể bảo họ đi đổi một chiếc khác. Không, tôi không thể nhận đâu, thứ này quý giá quá. Không quý đâu. Những gì cô thích đều không đắt đỏ gì. Sau này, mọi thứ của tôi đều là của cô. Anh đang nói linh tinh cái gì thế vậy? Đúng đấy, tiền của Tiểu Hạo mà, để không cũng phí. Sau này trong làng chúng tôi xây mấy căn biệt thự, tôi cho cô một căn. Xa quá, cô không có xe, thật sự rất bất tiện. Ông xã, cái biệt thự xe sang dựa vào cái gì mà cho Hạ Thư Âm? Được rồi, tôi quyết định rồi. Cứ lấy cái xe đầu tiên đi, trông rất khí phách. Cứ cho cô giáo Hạ trước đi. Đây chẳng phải là chiếc Bentley phiên bản giới hạn toàn cầu. Toàn thế giới chỉ có 10 chiếc thôi sao? Tôi nhớ là tháng trước có một chiếc đã được một đại gia bí ẩn ở Giang Thành chi mạnh tay hàng trăm triệu để lấy rồi. Sao lại xuất hiện ở đây được chứ? Làm sao có thể chứ? Hắn chỉ là kẻ làm ruộng, cùng lắm cũng chỉ là một giáo viên thôi. Hắn lấy đâu ra tiền mà mua? Đúng vậy, tôi đúng là một người trồng đông trùng hạ thảo. Tuy nhiên, 90% nguồn hàng ở Giang Thành đều do tôi cung cấp. Đại ca, anh đừng đùa nữa được không? Cái bản làng nghèo khó này thì trồng đông trùng hạ thảo gì chứ? Hạ thư viên, bao nhiêu năm rồi, cái thói hống hách của cô vẫn chưa sửa được sao? Lúc trước ba và tôi đã dạy cô thế nào? Cô bớt đứng ở cái tầm cao đạo đức để chỉ trích tôi đi. Tôi thấy chiếc xe này rõ ràng là các người thuê về để làm màu thôi. Có giỏi thì đưa cái giấy tờ xe ra đây tôi xem nào. Hạ thư viên, có phải bây giờ tôi nói gì cô cũng không tin, đúng không? Nói nhảm. Một cô giáo ở cái bản làng nghèo khó, một kẻ làm ruộng hôi hám ở cái bản làng nghèo khó, nghĩ sao mà bảo tôi tin thật thế? Tôi thấy chỉ có kẻ ngốc mới tin thôi. Cô bớt cái miệng mở ra là nông thôn đi. Nông thôn thì làm sao? Đúng thế, tính ngược lên 3 đời. Nhà ai mà chẳng phải người nông thôn? Nếu không có những người nông thôn chúng tôi thì các người ở thành phố húp cháo loãng sao? Nói hay lắm, nhưng mà cả đời này tôi sinh ra ở thành phố, vốn dĩ là cao quý hơn những kẻ nông thôn các người. Hạ thư viên, kiến thức tôi dạy cô lúc trước vứt đi đâu hết rồi? Hay là cho cậu ăn hết rồi? Đừng nói nhảm với họ nữa. Chúng ta đi thôi. Ai cho các người đi? Đứng lại cho tôi. Xem ra hôm nay không dạy dỗ các người một trận thì các người căn bản không biết bản lĩnh thật sự của tôi. Hôm nay tôi sẽ cho anh bài học. Anh mà còn không biết điều, cẩn thận không ra khỏi được cái làng này đâu. Tôi sẽ không tha cho các người đâu. Đau. Xin lỗi nhé, tôi cũng không có kinh nghiệm gì. Vậy để tôi nhẹ tay hơn. Nhẹ thôi, tôi chịu không nổi. Vậy hay là chúng ta đổi tư thế đi. Cô nằm lên giường đi. Được.
Đau. Ai đó? Mẹ. Không thấy gì cả. Hai người cứ tiếp tục đi. Mẹ nói gì vậy mẹ? Hai người đang làm gì thế? Cô Hạ bị thương ở chân. Con đang bôi thuốc cho cô ấy. Bôi thuốc sao? Mẹ còn tưởng là con. Dì tưởng cái gì cơ? Không có gì. Tôi ghé quầy thuốc, lấy ít thuốc cho cô rồi. Tôi để trên bàn nhé. Con cứ tiếp tục đi. Xin lỗi nhé. Tôi không biết mẹ tôi sẽ tới. Làm bà ấy hiểu lầm rồi. Không sao đâu, cảm ơn anh đã bôi thuốc cho tôi. Không có gì đâu. Hơn nữa, cô bị thương cũng là vì mẹ tôi. Đúng rồi. Cô gái hôm nay là em gái cô sao? Đúng vậy. Sao hai người nhìn cứ như kẻ thù vậy? Cô ấy có vẻ rất thù địch với cô. Không sao. Có lẽ cô ấy chỉ đơn giản là muốn sống tốt hơn tôi thôi. Cô ấy không có ý xấu gì đâu. Cô Hạ, cô yên tâm. Chỉ cần có tôi ở đây, sau này sẽ không ai dám ức hiếp cô nữa. Được. Ba. Alo ba, đồ khốn. Sao lại đắc tội với người giàu nhất Giang Thành? Ba, cái gì mà người giàu nhất Giang Thành? Ba vừa nhận được điện thoại từ thư ký của người giàu nhất, nói người của công ty chúng ta đã đắc tội với anh ấy. Gần đây con cứ ở ngoài suốt, có phải là con không? Ba nói đùa gì thế? Mấy ngày nay con đều ở trong làng làm sao có thể có người giàu nhất được? Con nói cũng đúng. Theo ba biết, người giàu nhất Giang Thành luôn sống ở khu biệt thự số 1 Giang Thành, không thể ở trong làng được. Không phải con là được rồi. Lát nữa ba tìm người vận hành chút. Dự án khu nghỉ dưỡng thế nào rồi? Vẫn khá thuận lợi. Chỉ là luôn bị hai người ngăn cản. Chuyện khu nghỉ dưỡng này tuyệt đối không được xảy ra sai sót. Nhà họ Lưu chúng ta đều trông cậy vào cái này. Ba yên tâm, sẽ không xảy ra chuyện gì đâu. Nếu không phải vì tao biết người giàu nhất sống ở biệt thự số 1, suýt chút nữa tao đã bị mày lừa rồi. Biệt thự số 1 sao? Ở đó tôi đúng là có 5-6 căn thật. Nhưng bình thường tôi không thích ở đó lắm. Trong thành phố ồn ào quá, không yên tĩnh bằng trong làng. Anh cũng biết khoác lác thật đấy. Hạ Thư Âm, cô xem, cô suốt ngày đi cùng với đám người gì cơ chứ? Đến lúc đó, thể nào cô cũng bị đám người kia lừa, rồi lại chạy về nhà khóc lóc. Với ba cô thôi, cô có thời gian rảnh rỗi này, thì chi bằng lo lắng cho chính mình đi. Cô căn bản chẳng biết tập đoàn Lưu Thị hiện tại đang ra sao đâu. Cô ăn nói bậy bạ gì thế hả? Chẳng qua cô thấy tôi sống tốt hơn cô, mà cô thì cả ngày chỉ biết đi cùng đám quê mùa nhà quê, nên ghen tị với tôi thôi. Tôi ghen tị với cô sao? Cô đừng quên, người đáng lẽ phải gả vào nhà họ Lưu là tôi. Chỉ là tôi không thèm, nên mới nhường lại cho cô đấy. Cô, Hạ Thư Âm, cho dù cô có gả qua đó thì tôi cũng sẽ không cưới đâu. Lúc này không được phép xảy ra sai sót. Phải dỗ dành con đàn bà ngu ngốc này cho vui vẻ đã, để lấy được tiền. Nghe rõ chưa, Hạ Thư Âm? Cô căn bản không xứng gả vào hào môn. Cô chỉ xứng ở lại nông thôn thôi. Vậy thì chúc hai người hạnh phúc mãi mãi bền lâu. Đến lúc đó tuyệt đối đừng hối hận. Tôi mới không hối hận. Bến đỗ của tôi chính là hào môn. Còn cô căn bản không thể gả vào hào môn được. Đợi chút, hào môn thì phải bao nhiêu tiền mới được coi là hào môn hả? 1 tỷ đi. Đồ quê mùa như anh hỏi những thứ này làm gì? Anh có làm 10 kiếp cũng không kiếm được nhiều tiền thế đâu. Chỉ 1 tỷ thôi sao? Tôi còn tưởng là 100 tỷ cơ đấy. Ngưỡng này cũng không cao nhỉ? Đồ nhà quê. Anh làm ruộng đến điên rồi sao? 1 tỷ đấy, không phải 10 đồng đâu. Cô bớt cái kiểu mắt nhìn người thấp kém đó đi.
Thầy Giang là người giàu có nhất trong 10 dặm làng chúng tôi đấy. Cô có biết anh ấy có bao nhiêu tài sản không? Tài sản? Cái loại làm ruộng như anh ta thì có tài sản gì chứ? Chẳng phải là trồng trọt, bẻ bắp thôi sao? Đúng là không có tầm nhìn. Cô có biết thầy Giang thầu bao nhiêu đất không? Thầu đất? Thế thì được mấy đồng chứ? Chỉ cần nhà họ Lưu chúng tôi muốn thì trong phút chốc toàn bộ đất đai của làng Giang gia các người đều mua sạch. Đúng vậy, cũng chỉ có đám làm ruộng các người mới coi trọng mấy mảnh đất nghèo nàn này. Được, vậy các người thầu hết số đất này của tôi đi. Được thôi, nói thẳng bao nhiêu tiền đi. Không nhiều, chỉ ngần này thôi. 1 triệu. Tôi còn tưởng bao nhiêu cơ đấy. 100 tỷ. 100 tỷ sao? Sao mày không đi cướp tiền luôn đi? Hơn nữa, cái nơi khỉ ho có gáy của các người dựa vào đâu mà đắt giá thế? Chẳng lẽ bên trong có vàng sao? Có vàng, còn có phỉ thúy, còn có ngọc thạch, còn có đông trùng hạ thảo nữa. Vàng, ngọc thạch, đông trùng hạ thảo. Hạ Thư Âm, cô cả ngày chỉ xứng đáng đi cùng với đám nhà quê chuyên bốc phét này thôi. Cô đừng có nói nhảm ở đây nữa. Mau đi đi. Cô là cái thá gì chứ? Cô bảo tôi đi là tôi đi sao? Không phải tôi nói chứ. Cô làm hỏng dự án khu nghỉ dưỡng của chúng tôi rồi. Cô có biết nhà chúng tôi vì thế mà thiệt hại bao nhiêu tiền không? Ít nhất 300 triệu. 300 triệu sao? Hạ Thư Âm, có phải cô thấy tôi gả vào hào môn nên khó chịu không? Cứ nhất định phải bắt tôi cùng cô sống cuộc đời nghèo khổ mới chịu sao? Tôi nói cho cô biết, mau chóng để dự án tiếp tục đi. Nếu không, đời này tôi sẽ không tha cho cô đâu. Tôi chỉ là một giáo viên mới đến. Tôi có quyền gì mà dừng hợp tác chứ? Hợp tác này không phải do cô Hạ tạm dừng đâu, là tôi tạm dừng đấy. Hơn nữa, cô Hạ chưa bao giờ ghen tị với cái hào môn mà các người nói đâu. Nếu cô ấy muốn gả vào hào môn, bất cứ lúc nào cũng được. Đúng vậy, thầy Giang còn giàu hơn các người nhiều. Hơn nữa, thầy ấy chưa bao giờ chê bai chúng tôi, còn dẫn chúng tôi cùng nhau kiếm tiền nữa. Đúng vậy, người thành phố các người thì có gì ghê gớm chứ? Nếu không có nông dân chúng tôi làm ruộng thì các người chỉ có nước hít không khí mà sống thôi. Đúng là một lũ quê mùa. Hào môn không chỉ đơn giản là vài mẫu đất hay vài vạn đồng bạc lẻ đâu. Tôi vừa nói rồi, 1 tỷ. Đám người các người đời này đã nhìn thấy nhiều tiền như thế bao giờ chưa? Ở làng Giang gia chúng tôi, người có gia sản hơn 100 triệu nhiều lắm đấy. Thôi, nói chuyện với đám nghèo kiết xác các người thật là lãng phí thời gian. Ngày nào cũng chỉ biết nằm mơ giữa ban ngày. Đây là chủ tịch tập đoàn Hối Long. Cái gì? Tỷ phú giàu nhất tỉnh lân cận. Tập đoàn Hối Long sao? Đúng vậy. Sao ông ấy lại ở đây nhỉ? Tôi biết rồi. Chắc chắn là ông ấy nghe tin anh muốn phát triển khu nghỉ dưỡng nên mới đặc biệt đến tìm anh bàn chuyện hợp tác đấy. Cũng có khả năng lắm. Nếu tạo được quan hệ tốt với tập đoàn Hối Long thì đến lúc đó tập đoàn Lưu Thị của chúng ta ít nhất cũng có thể tăng gấp đôi quy mô đấy. Gấp đôi. Mã Tổng, chào ông. Tôi là chủ tịch tập đoàn Lưu Thị. Tôi tên Lưu Giang. Tôi quen cậu sao? Đây, chẳng phải ông đến tìm tôi sao? Tôi đến tìm cậu ấy. Chào thầy Giang. Tôi là Mã Hối Long. Chào ông. Không phải, chẳng phải ông đến tìm chồng tôi là Lưu Giang sao? Đùa cái gì thế? Tôi lái xe 200 cây số đến nơi này chính là để gặp thầy Giang một lần. Các người lại nói tôi nhầm lẫn sao? Chẳng phải ông đến vì chuyện khu nghỉ dưỡng sao? Đúng. Tôi đến tìm thầy Giang chính là để bàn bạc việc đầu tư khu nghỉ dưỡng. Phương án của thầy Giang tôi rất hài lòng. Không chỉ tiết kiệm được chi phí mà còn có thể quảng bá được thương hiệu của doanh nghiệp
Vì vậy, tôi quyết định đầu tư xây dựng khu nghỉ dưỡng. 1 tỷ. Đúng là thầy Giang có bản lĩnh. Làm cái gì mà chiếu gì đó mà đã kéo được đầu tư rồi. Người ta gọi là bản chính chiếu đấy. 1 tỷ. Không phải, cái đó chắc chắn ông nhầm rồi. Chuyện khu nghỉ dưỡng này là chồng tôi phát hiện ra trước. Ông muốn đầu tư thì cũng nên đầu tư cho chúng tôi chứ. Sao lại đầu tư cho một giáo viên nông thôn này? Tôi hợp tác với ai còn cần phải nghe theo cô sao? Mã Tổng, ông đừng để ý đến cô ta. Cô ta chẳng hiểu gì cả. Ông nghe tôi nói đây. Cậu là cái thá gì chứ? Tại sao tôi phải nghe lời cậu? Mã Tổng, chúng ta về nhà rồi nói chuyện. Được. Nào, mời, đi. Dựa vào cái gì chứ? Mã Hối Long là đồ ngốc sao? Vậy mà lại đi đầu tư cho một giáo viên vùng quê. Chuyện này tôi cũng không biết nữa. Nếu dự án khu nghỉ dưỡng này không được thì tôi vẫn còn những dự án khác. Ít nhất cũng có thể kiếm được cả tỷ bạc. Thật hay giả đấy. Anh không lừa tôi chứ? Tôi nói cho anh hay nhé, tôi không thể thua Hạ Thư Âm được. Đương nhiên là thật rồi. Chỉ là hiện tại tôi đang thiếu chút vốn. Thư viên, cô xem, chỗ cô có thể cho tôi vay một chút không? Đợi khi vốn nhà tôi xoay vòng được, tôi sẽ trả cả gốc lẫn lãi cho cô. Cần bao nhiêu? Tôi đã tính sơ qua rồi. Chắc là cần khoảng 300 triệu. Nhưng tài khoản nhà tôi hiện tại chỉ còn có 200 triệu, thế nên vẫn còn thiếu 100 triệu nữa. 100 triệu sao? Tôi biết đi đâu kiếm cho anh nhiều tiền thế chứ. Nhà cô không có sao? Có thì có. Nhưng ba tôi đã nói rồi, số tiền này tôi phải chia đều cho chị tôi. Thế chia ra thì đến tay tôi cũng chỉ còn 60-70 triệu thôi. Thư viên, cô nghe tôi này. Cô hãy nghĩ cách chuyển phần tài sản của chị cô sang đứng tên cô. Đợi đến khi vốn của tôi xoay vòng được, trả lại cho cô, chẳng phải là được sao? Nhưng mà, chuyện này... Thư viên, nếu chị cô cùng với đám đầu nhà quê đó làm tốt cái dự án khu nghỉ dưỡng này, đến lúc đó số tiền kiếm được ít nhất cũng phải từ 300 triệu trở lên. Đến lúc đó, ba cô phát hiện chị cô giỏi hơn cô nghĩ xem, phần tài sản kia của cô liệu có chia cho chị cô không? Ông xã, anh nói đúng. Số tiền này tuyệt đối không được để rơi vào tay chị tôi. Anh chờ đấy, tôi đi nói với ba ngay đây. Ba, tại sao ba không đồng ý? Con không muốn đi dạy học tình nguyện. Được, ba nghe lời con rồi. Con muốn gả vào nhà họ Lưu. Ba đã cho con đi rồi đấy thôi. Nhưng bây giờ thì sao? Con lại bắt ba giao tài sản của chị con cho con. Như thế không được. Đối với chị con quá bất công. Công bằng cái gì chứ? Từ nhỏ đến lớn ba toàn thiên vị chị hai, con thì có cái gì chứ? Con đang nói năng hồ đồ cái gì thế? Ba đối với con còn chưa đủ tốt sao? Vậy ba đưa tài sản cho con đi. Hơn nữa, con đã nói chuyện với chị hai rồi. Chị ấy nói sau này chị ấy ở lại làng không về nữa. Cái gì? Đúng vậy. Chị ấy nói ở dưới quê rất tốt, thậm chí còn đang yêu đương với một thầy giáo nữa cơ. Nó dám. Nhà họ Hạ ta tuy không phải danh gia vọng tộc, nhưng cũng tuyệt đối không đời nào để cho một thằng nhà quê được hưởng lợi. Đúng vậy, ba. Làng Giang Gia đó là một bản làng nghèo khó nổi tiếng. Ba đưa tài sản cho chị hai, chắc chắn chị ấy sẽ bị đám người đó lừa sạch. Đến lúc đó, tâm huyết bao năm nay của ba đều đổ sông đổ biển hết. Nhưng ba nghe nói làng Giang Gia mấy năm nay làm ăn cũng được, cái danh hiệu nghèo khó đã sớm bị gỡ bỏ rồi. Ba, con vừa mới về, con còn lừa ba được sao? Đường xá thì lầy lội, lũ học sinh tiểu học toàn học trong mấy tòa nhà sắp dập. Hơn nữa, bọn họ đều dựa vào làm ruộng để mưu sinh. Làm ruộng thì kiếm được bao nhiêu tiền cơ chứ? Được, ngày mai tiệc mừng thọ của ba, con hãy gọi hết bọn họ đến. Ba muốn đích thân thông báo, tài sản của nhà họ Hạ ta tuyệt đối không thể để hạng người đó hưởng lợi. Đúng vậy. Ngày mai tiệc mừng thọ của ba, con nhớ phải có mặt. Ba, ngày mai con có tiết dạy. Có tiết thì không xin nghỉ được sao? Có phải bây giờ ở dưới quê sống sung sướng quá rồi, đến cả người cha này con cũng không muốn nhận nữa sao? Con không nhớ đến đúng giờ. Cô Hạ, trưa nay mẹ tôi đã đặc biệt gói sủi cảo cho cô đấy. Cô nếm thử xem vị thế nào. Nào. Sao vậy? Có tâm sự gì sao?
Ba tôi vừa gọi điện cho tôi, bảo tôi đi dự tiệc mừng thọ của ông ấy. Tôi cứ cảm thấy có chuyện gì đó không ổn. The film was translated Không sao and đâu, cô Hạ. narrated by Cô đừng lo. Media. Ngày mai tôi sẽ đi cùng cô. Được. Chị, cuối cùng hai người cũng đến rồi. Đường khó đi quá, nên đến hơi muộn một chút. Không sao. Phục vụ, lên món đi. Không cần đâu. Cậu ta là ai? Cháu chào chú, cháu tên là Giang Hạo. Nghe nói cậu là giáo viên ở nông thôn. Đúng, rời xa. Con gái tôi ngay. Hai người không phải là người cùng một thế giới đâu. Ba đang nói gì thế? Con và thầy Giang trong sáng. Không có chuyện gì xảy ra cả. Ba không quan tâm đến mấy cái đó. Nhà họ Hạ chúng ta không phải ai cũng vào được. Đặc biệt là loại người như cậu ta. Không tiền, không địa vị, là kẻ nghèo hèn. Đúng đấy, chị chọn đối tượng cũng nên mở to mắt ra mà nhìn. Nhìn người em chọn là chủ tịch tập đoàn họ Lưu đây này. Còn nhìn lại người chị chọn xem, đồ nhà quê gì thế không biết. Ba, hôm nay bà gọi các con đến đây là có việc muốn công bố. Bà đã quyết định chuyển nhượng toàn bộ tài sản dưới tên ba. Sang hết cho Thư Viên. Dựa vào đâu chứ? Lúc trước đã nói là của con và em gái, mỗi người một nửa mà. Tại sao bây giờ tất cả đều phải nhường cho nó? Đó là tiền của ta. Ta muốn cho ai thì cho. Ta không muốn tiền của mình bị mang đi làm từ thiện đâu. Đúng đấy, chị. Ba cũng là vì tốt cho chị thôi. Ba không muốn tiền của chị bị mấy kẻ có ý đồ xấu lừa mất. Con biết rồi. Hạ Thư Viên, tất cả những chuyện này đều là do cô giở trò đúng không? Cô không muốn đi dạy học tình nguyện, tôi nhường cho cô. Cô muốn gả vào nhà họ Lưu, tôi cũng nhường cho cô. Sao nào, cô sợ tôi sống tốt lắm sao? Ba nhìn chị ấy đi, con rõ ràng là vì tốt cho chị ấy. Được rồi, chuyện này cứ quyết định như vậy đi. Con xem qua đi, không có vấn đề gì thì ký vào đó đi. Con không ký. Lúc trước khi nhường suất dạy học tình nguyện, con đã từng nói đó là lần cuối cùng con nhường cho em gái. Nếu con không ký, ngày mai ba sẽ đến tòa án xin đoạn tuyệt quan hệ cha con với con. The film was Cái gì? translated and Ba, narrated by Media. rốt cuộc là con đã làm sai ở đâu? Tại sao ba lại thiên vị em gái như vậy? Thỏa thuận chuyển nhượng toàn bộ tài sản. Nếu ông đã muốn dành hết tài sản cho Hạ Thư Viên, vậy sau này mọi chuyện của ông đều không còn liên quan gì đến Thư Âm nữa. Thư Âm, đây là người đàn ông con tìm đấy sao? Mà dám nói chuyện với cha con như thế sao? Không tôn trọng Thư Âm thì tôi cũng chẳng cần phải tôn trọng ông. Ông cứ nói là được hay không đi. Ba, được. Vậy được. Con ký. Tôi không biết tôi đã làm gì không tốt chứ. Từ nhỏ đến lớn, cái gì em gái thích tôi đều nhường cho em ấy. Thế mà đến cuối cùng đổi lại chỉ nhận được kết cục này thôi sao? Bát nước còn có lúc đầy lúc vơi, huống hồ là con người chứ. Không sao, sau này để tôi bảo vệ cô. Giang Hạo, anh có thể ôm tôi không? Cùng tôi uống 2 ly đi. Tâm trạng tôi không tốt. Được. Thư Viên, tiền đã có chưa? Em xem. Có rồi, 150 triệu. Thật sao? Thế thì tốt quá rồi. Vậy em mau đưa cho anh đi đầu tư ngay đây.
Thư viên, sau này chúng ta là người một nhà rồi. Tiền của anh chẳng phải là tiền của em sao? Đúng không? Huống chi đợi việc này xong xuôi, anh sẽ đưa cho em 300 triệu. 300 triệu sao? Thật hay giả đấy? Thật. Cho anh này. Vẫn là vợ anh tốt nhất. 300 triệu. The film was translated and narrated by M Media. Nghỉ ngơi sớm đi. Giang Hạo. Thư âm. Cô. Cái gì? Phong sát? Ba, sao thế? Phong sát gì cơ? Xong đời rồi. Công ty nhà chúng ta bị phong sát rồi. Chúng ta đã đắc tội với người giàu nhất Giang Thành. Người giàu nhất Giang Thành muốn phong sát chúng ta. Ba, không sao đâu. Lưu Giang dạo này đang đầu tư. Con đã đưa hết tiền cho anh ấy rồi. Đến lúc đó, anh ấy sẽ trả lại cả vốn lẫn lãi cho chúng ta thôi. Cái gì? Con đưa hết tiền cho Lưu Giang rồi? Đúng vậy. Ba dám đánh con sao? Nhà họ Lưu cũng nằm trong danh sách bị phong sát. Cái gì? Chuyện này, nhà họ Lưu cũng bị phong sát rồi. Ba hỏi con, dạo gần đây con có đắc tội với người tên là Giang Hạo không? Giang Hạo? Anh ta chẳng phải là giáo viên ở nông thôn sao? Con nói bậy. Cậu ta chính là người giàu nhất Giang Thành. Cái gì? Sao các người lại tới đây? Tìm tôi. The film was Thư âm. translated and Ba narrated biết sai by rồi. M Media. Trước đây đều là do ba làm không tốt. Con xem, giờ đây ba với em gái con đã đường cùng rồi. Con bảo bạn trai con tha cho chúng ta một con đường đi. Đúng đó chị. Tiền của chúng ta đều bị Lưu Giang lừa sạch cả rồi. Trắng tay rồi. Biệt thự cũng bị niêm phong luôn. Chị không thể kêu mang chúng em sao? Giờ mới nhớ đến con sao? Lúc trước là ba muốn đoạn tuyệt quan hệ với con mà. Giờ lại đến tìm con. Ba, lúc đó ba chỉ nói lời giận dỗi thôi mà, đúng không? Hơn nữa, ba nuôi con khôn lớn chừng này, còn nữa, làm kẻ vong ân bội nghĩa sao? Đúng đó chị. Chị đừng có mà đánh mất lương tâm chứ. Nếu như tôi gặp phải tình cảnh này, hai người có ai quan tâm tôi không? Chúng ta đã đoạn tuyệt quan hệ rồi. Nếu không có chuyện gì nữa, hai người đi đi. Không phải ba. Mời hai vị về cho. Nếu không, tôi sẽ không khách khí đâu. Không phải. Ba. Cô Hạ, không cần để ý đến họ. Sau này sẽ không còn ai ức hiếp cô nữa. Đến nước này rồi, còn gọi em là cô Hạ sao? Vậy mẹ, thằng nhóc này, hôm qua con làm gì với cô Hạ? Mẹ đều biết cả rồi. Nếu con dám không chịu trách nhiệm, con thử xem. Con đâu có không chịu trách nhiệm đâu.
Vậy giờ anh nên gọi em là gì? Vậy gọi là vợ. Không được, em còn chưa đồng ý gả cho anh đâu. Hơn nữa, cầu hôn cũng phải cần có nhẫn chứ. Đúng vậy. Con gái nhà người ta gọi cái này là cái gì nhỉ? Đúng, tính nghi thức. Con không được làm cho có đâu đấy. Không vấn đề gì. Em muốn loại to bao nhiêu? Lát nữa anh lên núi sau tìm cho em. 100 ca có đủ không? Được rồi, em đùa với anh thôi mà. Chúng ta đi dạy thôi. Được.